Sao em? Chúng mình. Má, cụ ở đâu chui vô vậy? Dạo này gần đây không biết có bạn nào đã từng đọc báo hoặc xem qua vlog cuối cùng của Huy Cung không nhỉ? Vlog này có tên là Sự lụi tàn của vlog. Sau khi xem xong vlog này của Huy Cung thì thật sự là mình đã suy nghĩ rất là nhiều. Và nó đã cho mình rất là nhiều cảm xúc. Lo lắng có, đồng cảm có và hối tiếc cũng có. Nhưng mà thật sự thì mình thấy quan điểm của Huy Cung nói trong vấn đề đó thì nó chỉ đúng khoảng tầm 60% thôi. Lý do tại sao thì các bạn hãy xem hết vlog này để biết chi tiết nhé. Nói về sự phát triển của vlog ở Việt Nam thì có lẽ là vào cuối giai đoạn 2011 và đầu 2012. Lúc này thì có hai vlogger rất là nổi tiếng, đó là JV Evermind và Du Học Sinh Mỹ. Thì đó là hai người tiên phong đi đầu trong việc mang vlog về Việt Nam. Đến những năm 2013 và 2014 thì vlogger đã trở thành một cơn sốt khi mà bắt đầu có sự xuất hiện của nhiều vlogger nổi tiếng khác như là Huy Me, Lâm Việt Anh và có những anh chị khác như là anh Toàn Siêu-đa, anh Phở Đặc Biệt, anh Dưa Leo và chị An Nguy. Tất cả kiểu mà giống như nhà làm vlog, mọi người làm vlog vậy. Và có thể nói trong khoảng 4-5 năm đại học từ năm 2010 đến 2015 là một giai đoạn rất là tuyệt vời nhất trong thời sinh viên của mình. Khi mà mỗi cuối tuần mình đều hóng những vlog của những bạn vlogger này. Những vlog thường sẽ xoay quanh những vấn đề xã hội, những câu chuyện liên quan đến cuộc sống, có thể là thời học sinh, thời sinh viên. Và sau khi xem xong những vlog này thì mình cảm thấy rất giải trí. Và ngoài yếu tố giải trí ra thì mình còn học thêm được một cái gì đó. Và cách tư duy và nhìn nhận vấn đề của mình cũng rộng hơn. Và những vlogger ở giai đoạn này thật sự có thể nói là những người đã truyền cảm hứng, đã truyền động lực cho mình. Và đó cũng là lý do khiến mình trở thành một YouTuber như ngày hôm nay. Quay lại vấn đề thì Huy Cung có chia sẻ về những băn khoăn, những trăn trở của anh về việc thoái trào của vlog. Và theo anh đánh giá thì những nội dung trên YouTube giờ đây rất là nhiều nội dung nhảm nhí và biến tướng một cách tiêu cực. Đúng là ở thời điểm hiện tại thì vlog đang thoái trào, bởi vì phong trào làm vlog đã thật sự diễn ra cách đây khoảng 5 đến 6 năm về trước. Cái thời điểm mà khi mọi người làm vlog, nhà làm vlog và sinh ra rất là nhiều vlogger chân chính. Nhưng theo quan điểm của mình, có lẽ vì Huy Cung không nhìn nhận được vấn đề, không biết được sự thay đổi của thị trường và dẫn đến anh có một cái nhìn hơi tiêu cực một tí. Và đó cũng là lý do anh quyết định dừng làm vlog và chuyển sang một công việc khác. Bây giờ mình sẽ bắt đầu phân tích về vấn đề chính. Các bạn nhớ tập trung đoạn này nha. Quay lại vấn đề thì như mình đã nói, phong trào làm vlog bắt đầu phát triển khoảng tầm 5 đến 6 năm về trước, tức là vào giai đoạn năm 2014. Ở thời điểm này thì dân số Việt Nam có khoảng 92 triệu người. Và 31% là dân thành thị và 69% là dân nông thôn. Và số lượng người sử dụng Internet lúc này chiếm khoảng 39%, tức là khoảng 36 triệu người. Và những người này thì sống tập trung chủ yếu ở những thành phố lớn, chẳng hạn như là Hồ Chí Minh, Hà Nội và Đà Nẵng. Những người làm vlog ở giai đoạn này thì đa phần là những du học sinh, những bạn trẻ, những bạn thích nói lên quan điểm của mình về những vấn đề liên quan đến xã hội, hoặc đôi khi là những vấn đề xoay quanh cuộc sống thường ngày của họ. Và nếu các bạn để ý một tí thì các bạn sẽ thấy điểm chung của những người này. Thì những người này đều xuất thân từ những gia đình có điều kiện. Họ làm YouTube, họ không cần phải lo nghĩ quá nhiều về vấn đề tiền bạc. Và họ làm về sự yêu thích, họ làm về sự đam mê của tuổi trẻ. Và những vlog mà họ mang lại có rất là nhiều giá trị. Quay lại thời điểm hiện tại thì khảo sát vào cuối năm 2018 cho thấy số lượng dân số ở Việt Nam đã tăng lên mức là 96 triệu người. Trong đó thì có khoảng 35% là người dân thành thị và 65% là người dân nông thôn. Và có một con số đã tăng rất là đột biến, đó là số người sử dụng Internet đã tăng lên tới mức là 67 triệu người, tương đương với lại 67% dân số của Việt Nam. Quả là con số đáng kinh ngạc đúng không nè? Những con số này nói lên điều gì? Tức là khoảng vào 4-5 năm trước, thay vì Internet chỉ phát triển ở những nơi như thành thị, thì giờ đây Internet đã phát triển rộng khắp cả nước. Khi mà ngay cả những vùng nông thôn, những bản làng, đâu đâu cũng có Internet. Thay vì hồi đó chỉ có những người thành thị thì mới có thể xem được những video trên YouTube, thì giờ đây nhờ sự phổ cập của Internet
đến những vùng nông thôn, và bây giờ mọi người đều có thể xem video trên YouTube. Và các bạn có để ý là số phần trăm người sống ở nông thôn lúc nào cũng cao hơn gấp đôi so với số người sống ở thành thị. Và điều đó cũng tất nhiên là số lượt xem ở trên YouTube ở nông thôn cũng cao hơn so với ở thành thị. Và nhìn chung thì thị hiếu của người xem thì đa phần là thích xem những video mang tính giải trí hơn là những video được cho là dạy đời. Những nội dung mang tính giáo dục, phân tích vấn đề và truyền động lực cho người xem. Và dĩ nhiên rồi, đâu phải ai cũng thích học cái này học cái nọ, bởi vì chúng ta đã học suốt 12 năm trời ở trường đã là quá đủ rồi đúng không? Chính vì những lý do đó mà nội dung giải trí ở trên YouTube những năm gần đây đang rất là phát triển hơn là những nội dung dạng vlog so với trước kia. Và một phần cũng nhờ vào những công cụ truyền thông báo chí thổi tung về thu nhập của những YouTuber. Nào là thu nhập YouTuber này chục triệu, thu nhập của YouTuber kia trăm triệu, và khiến cho mọi người có một cái suy nghĩ là làm YouTube dễ kiếm tiền lắm. Và bắt đầu thì mọi người bắt đầu nhảy vào làm YouTube. Nào là anh A Vlog, bà B Vlog, chị C Vlog. Rất là nhiều kênh được lập ra và đều đặt theo một cái cách là Vlog. Và mọi người mục đích chủ yếu là để làm gì? Kiếm tiền. Và các bạn biết rồi, khi mà đồng tiền lên ngôi thì nó sẽ khiến cho người ta bất chấp làm mọi thứ. Và đó cũng là lý do mà Huy Cung có một cái suy nghĩ là những nội dung trên YouTube dạo này gần đây đều mang ý nghĩa dung tục và có phần suy đồi đạo đức. Nào là thử thách 24 giờ làm chó, nào là trôn mẹ, rồi lừa người này gạt người kia, hoặc là giả nghèo và cái kết. Nói chung là rất là nhiều nội dung mà người ta có thể bất chấp, có thể suy nghĩ để làm ra, và mục đích chủ yếu để kiếm được nhiều tiền nhất có thể. Và nguyên nhân là đâu? Là cũng nhờ vào những công cụ truyền thông báo chí đó các bạn. Nhưng tóm lại, những nội dung đó đều mang tính chất giải trí và phục vụ cho người xem. Có phải vì người xem ở Việt Nam quá dễ dãi, hay có lẽ là vì người xem quá yêu thích những nội dung đó và khiến cho nó rất là phát triển ở Việt Nam? Đối với mình thì những nội dung giải trí đó nó cũng giống như một tô mì ăn liền vậy. Sau khi xem xong thì các bạn có thể thấy vui, các bạn có thể thấy cười đó, nhưng mà nó sẽ không mang lại cho các bạn một giá trị nào hết. Và cũng giống như tô mì, các bạn ăn xong các bạn sẽ thấy no, nhưng mà đôi khi thì nó có một tác dụng ngược lại, đó là khiến cho các bạn bị nổi mụn. Nhưng mà còn đối với những nội dung dạng vlog thì nó sẽ khác. Nó cũng giống như một mẹt bún đậu vậy. Có thể là sẽ không nhiều người ăn được nó, nhưng mà nếu ai biết thưởng thức thì sẽ cảm thấy nó ngon thật sự. Những video dạng vlog làm ra thì tuy nó sẽ không hài, nó sẽ không giải trí bằng, nhưng mà mình nghĩ là nó sẽ mang lại cho các bạn những giá trị lâu dài, hoặc giúp cho các bạn có thể học thêm được một cái gì đó rất là bổ ích. Về quan điểm của mình thì mình sẽ không chê trách những bạn YouTuber đang làm những nội dung giải trí dạng mì ăn liền đó, bởi vì mình không sống cuộc sống của họ nên mình không thể nào đánh giá được họ làm đúng hay là sai cả. Cuộc sống của mình có thể ổn, nhưng mà có thể đối với họ đang gặp túng thiếu. Tiền bạc có thể đối với mình không quá quan trọng, nhưng mà có thể đối với họ thì rất là quan trọng. Suy cho cùng thì mỗi người có một lý do để làm cái mà họ mong muốn. Nhưng mà theo quan điểm của mình thì những video mà dạng giải trí mì ăn liền đó thì sẽ không được xem là vlog, bởi vì nó sẽ không mang lại một cái giá trị nào hết. Và đó cũng là lý do mà mình không đồng tình với quan điểm của Huy Cung. Thật ra theo quan điểm của mình thì ở thời điểm hiện tại thì vlog có phần là trào phúng, bởi vì mọi người không còn mặn mà để làm những video có nội dung tích cực và có chiều sâu nữa. Nhưng mà có nhiều người vẫn cố gắng, vẫn làm mỗi ngày để mang lại những giá trị bổ ích và những thông điệp tích cực nhất. Chẳng hạn như là chị Giang ơi có những video về chia sẻ mẹo vặt cuộc sống rất hay và bổ ích. Hoặc là anh Khoai Lang Thang thì có những video về khám phá văn hóa ẩm thực. Sau khi xem video của ảnh thì mình biết được thêm rất là nhiều thông tin và học được thêm rất là nhiều điều. Hoặc là anh Độ Messi thì tuy là ảnh chơi game hoặc là có chữ thề một tí, nhưng mà khi xem những video dạng talk show của ảnh thì mình thấy là những màn tư vấn rất là có chiều sâu, và mình học được thêm rất nhiều điều từ những video talk show của ảnh. Và còn rất là nhiều người khác luôn tạo ra những video có nội dung tích cực mà mình không thể nào kể hết ở trong video này.
Tuy là làm những video giải trí mang tính mì ăn liền, có thể đạt được nhiều lượt xem, có thể đạt được nhiều lượt đăng ký, nhưng mình nghĩ là giá trị mà họ tạo ra sẽ không thể nào so sánh được so với những người làm vlog chân chính thật sự. Mình là một người rất tâm huyết với vlog và rất thích xem những video của anh chị kia làm ra. Và mình tin là vlog sẽ không bao giờ lụi tàn nếu các bạn thật sự có niềm tin và cho nó một cơ hội. Biết đâu những bạn đang xem video clip này đây có thể trong tương lai sẽ trở thành một vlogger, có thể trở thành một người bạn, một người đồng nghiệp của mình, để tụi mình cùng nhau tạo ra những giá trị tích cực nhất. Nếu các bạn đang xem video này và các bạn thật sự cũng yêu thích vlog như mình, hoặc là trong tương lai các bạn muốn trở thành một vlogger, thì các bạn có thể tham gia Facebook group này, Ướp Banana Fandom. Có thể trong tương lai ở trong group này mình sẽ mở những buổi offline hoặc là những buổi workshop để có thể truyền cảm hứng cho những bạn muốn trở thành một vlogger, hoặc là chúng ta có thể bàn luận về chủ đề nào đó, hoặc là các bạn nghĩ chủ đề đó mình nên làm thì các bạn cứ mạnh dạn post những chủ đề thảo luận ở trong group này nhé. Và tóm lại, tuy ở vlog này có một số quan điểm mình không đồng tình với Huy Cung, nhưng thật sự mình vẫn luôn ủng hộ quyết định của em ấy. Hy vọng là con đường mới mà Huy Cung đã chọn sẽ luôn phát triển vượt bậc. Và cảm ơn Huy Cung rất là nhiều vì đã sáng tạo, vì đã cống hiến cho một nền vlog phát triển ở Việt Nam. Hết clip rồi, chia sẻ đi mấy cậu em.